Đối với các phi công Liên Xô vừa hoàn thành nhiệm vụ bay, làm một ly vodka để thư giãn cũng chẳng có gì lạ. Nhưng với phi công của chiếc Tu-22 thì khác. Họ không uống loại vodka đóng chai thông thường, mà là vodka rót ra từ chiếc thùng sắt to tướng kia. Điều thú vị là thứ chất lỏng này vừa mới được chất ra từ chiếc máy bay ném bom ngay phía sau họ. Và chiếc máy bay đó chính là máy bay ném bom siêu âm đầu tiên của Liên Xô, Tu-22. Nghe đến đây, bạn có thể thắc mắc, máy bay gì mà còn chở cả vodka theo? Chính xác, Tu-22 là một chiếc máy bay như vậy. Để giữ cho khoang lái luôn mát, hệ thống làm mát của Tu-22 đã sử dụng hơn 200 lít vodka làm chất làm lạnh. Sau mỗi chuyến bay, phần vodka còn dư sẽ được phi công và đội ngũ kỹ thuật chia nhau uống. Trên thực tế, không ít lần không quân Liên Xô phải xử lý kỷ luật các phi công vì mải uống vodka từ hệ thống làm mát mà bỏ lỡ nhiệm vụ. Họ thậm chí còn phải thường xuyên kiểm tra mức dung dịch làm mát, nhưng cũng chẳng thể ngăn cản được tình yêu vodka của người Nga, khiến tình trạng này liên tục tái diễn. Ngoài chiêu trò mang theo vodka, Tu-22 còn có vô số thiết kế kỳ quái khác. Ghế phóng hướng xuống dưới gây ngạt thở, tầm nhìn buồng lái rất kém, bảng điều khiển nút bấm lộn xộn và thao tác điều khiển nặng nề, chẳng khác nào phòng tập thể hình trên không. Tất cả những yếu tố này khiến tỷ lệ tai nạn của Tu-22 cực kỳ cao. Trong tổng số 311 chiếc được chế tạo thì có hơn 70 chiếc bị rơi, khiến nó được mệnh danh là máy bay sản xuất góa phụ. Có thể nói, phi công dám lái Tu-22 đều là những người dũng cảm bậc nhất, và cũng dễ hiểu vì sao họ lại cần làm vài ngụm chất làm mát để xua tan căng thẳng. Vậy thì, với tư cách là máy bay ném bom siêu âm đầu tiên của Liên Xô, Tu-22 rốt cuộc là một cỗ máy bay như thế nào? Nó có thực sự tệ hại như lời đồn không? Hãy cùng đến với kênh Bin and Mer Military, nơi tập trung phân tích và đánh giá vũ khí các nước. Hôm nay, chúng ta cùng tìm hiểu về hầm rượu siêu âm trên không, Tu-22. Vào thập niên 1950, thời kỳ chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Liên Xô diễn ra đối đầu gay gắt. Lúc này Liên Xô đã thành công trong việc thử nghiệm bom nguyên tử và nắm giữ năng lực hạt nhân. Nhưng việc ném bom hạt nhân ngay trên lãnh thổ mình thì vẫn không thể đe dọa tới nước Mỹ. Vấn đề tiếp theo đặt ra là làm thế nào để đưa được bom hạt nhân lên lãnh thổ kẻ thù. Vì vậy, văn phòng thiết kế Tupolev ban đầu đã bắt chước theo B-29 của Mỹ và cho ra đời Tu-4. Sau đó, để theo kịp xu hướng máy bay phản lực, họ lại tiếp tục cho ra đời Tu-16. Hai chiếc máy bay này tuy có thể sử dụng được, Tu-16 thậm chí hoạt động khá tốt, nhưng điểm yếu là tầm bay không đủ để cất cánh từ Liên Xô, ném bom vào nước Mỹ và rồi bay trở về. Với mục tiêu này, văn phòng thiết kế Tupolev tiếp tục phát triển Tu-95. Sự kết hợp giữa Tu-95 và Tu-16 thực tế đã có thể hoàn thành hơn 90% nhiệm vụ ném bom. Nhưng không quân Liên Xô cho rằng cả hai loại đều bay ở vận tốc dưới âm, subsonic, và họ chỉ dựa vào độ cao bay như biện pháp bảo vệ duy nhất. Khi tên lửa đất đối không ngày càng phát triển và các máy bay đánh trận siêu âm xuất hiện, chỉ dựa vào độ cao thôi là không đủ để tự vệ. Hơn nữa, người Liên Xô còn nghe nói Mỹ đang bí mật nghiên cứu máy bay ném bom có khả năng bay gấp đôi tốc độ âm thanh, Mach 2. Để không bị tụt lại trong cuộc chạy đua giữa hai siêu cường, Tupolev đã đề nghị Liên Xô cần nhanh chóng đưa máy bay ném bom siêu âm vào chương trình phát triển. Chính phủ nhanh chóng chấp thuận đề xuất và giao nhiệm vụ quan trọng này cho văn phòng thiết kế Tupolev. Tupolev đưa ra hai phương án thiết kế cho chiếc máy bay mới. Phương án thứ nhất là cải tiến dựa trên công nghệ của Tu-95, dự kiến đạt tốc độ khoảng 1.500 km/h. Phương án thứ hai là thiết kế hoàn toàn mới, ước tính tốc độ khoảng 1.700 km/h. Cuối cùng, Liên Xô chọn phương án thứ nhất và đặt tên cho nó là dự án 105. Ban đầu, các kỹ sư nghĩ rất đơn giản và thô bạo. Họ định lắp thêm hai động cơ vào Tu-16 để bù vào thiếu hụt về tốc độ và lực đẩy. Nhưng sau nhiều thử nghiệm và tính toán, văn phòng thiết kế Tupolev nhận ra cấu trúc thân máy bay của Tu-16 không đáp ứng được các điều kiện khắc nghiệt của bay siêu âm. Ví dụ như mũi máy bay chưa đủ nhọn nên lực cản vẫn quá lớn. Do đó, họ buộc phải làm lại từ đầu.
thiết kế lại toàn bộ cấu trúc máy bay. Về bố trí động cơ cho chiếc máy bay mới, Tupolev từ chối tất cả các dữ liệu và khuyến nghị do Viện Nghiên cứu Khí động lực Trung ương Saji đưa ra, thay vào đó chọn một vị trí khác lạ, đặt động cơ ở hai bên đuôi, phía sau thân máy bay. Cách bố trí này rất hiếm trong ngành hàng không, hầu như không có máy bay quân sự nào dùng, và Tu-22 trở thành người tiên phong thử nghiệm bố trí ấy. Tuy nhiên, kết quả không mấy khả quan. Chiếc Tu-22 nguyên mẫu đầu tiên rời xưởng vào cuối năm 1957 và bay thử lần đầu một năm sau đó, nhưng dữ liệu thử nghiệm rất tệ. Nguyên mẫu không đạt được tốc độ kỳ vọng và cũng không đạt tầm bay mong muốn, phải trả về xưởng để thiết kế lại. Lần này, Tupolev chấp nhận các khuyến nghị từ Saji. Để giảm lực cản, họ đã làm mũi máy bay mảnh hơn, áp dụng thiết kế càng hạ cánh mới, đồng thời điều chỉnh bố trí buồng lái và đuôi. Nguyên mẫu Thế vệ 2 nhanh chóng được hoàn thành và bay lần đầu vào tháng 9 năm 1959. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài. Trong chuyến bay thứ 7, cánh máy bay bị rung động, floater, rồi rơi ra, dẫn đến phá vỡ cấu trúc và rơi xuống. Cả ba thành viên tổ lái đều tử nạn. Rõ ràng chiếc máy bay mới còn nhiều vấn đề cần giải quyết, chưa thể đưa vào sử dụng. Điều thú vị và cũng khó tin là để đẩy nhanh tiến độ dự án Tu-22, người Liên Xô đã bắt đầu sản xuất hàng loạt 20 chiếc ngay cả trước khi nguyên mẫu hoàn tất thử nghiệm. Dù có tai nạn chết người, họ vẫn không giảm tốc độ sản xuất. Thậm chí, họ bỏ qua hẳn giai đoạn kiểm tra tại nhà máy mà bắt đầu giao máy bay cho các đơn vị sử dụng. Tư tưởng lúc đó là có dùng được hay không kệ, cứ dùng đã, có trục trặc thì đem sửa sau. Ngày 22 tháng 9 năm 1960, chiếc Tu-22 sản xuất hàng loạt đầu tiên chính thức được đưa vào sử dụng. Nhưng chưa đầy 2 tháng sau, nó đã gặp tai nạn. Trong lúc hàm cánh, máy bay ngóc mũi quá cao, khiến đuôi chạm đất rồi rơi xuống, dẫn đến tai nạn thảm khốc. Loạt 20 chiếc sản xuất đầu tiên không chỉ liên tục gặp vấn đề, mà còn không đạt được tốc độ và tầm bay như yêu cầu ban đầu. Thế nhưng, bất chấp điều đó, Không quân Liên Xô vẫn tiếp tục đặt thêm đơn hàng mới, yêu cầu sản xuất 42 chiếc nữa trong năm 1961. Dù còn đầy dãy trục trặc, Tu-22 dù sao cũng là mẫu máy bay ném bom siêu âm hoàn toàn mới do Liên Xô tự phát triển. Việc mang nó ra phô diễn, thể hiện cơ bắp trước thế giới, tất nhiên là không thể thiếu. Ngày 9 tháng 7 năm 1961, hàng chục vạn người tụ tập tại sân bay Tushino gần Moskva, nơi diễn ra cuộc duyệt binh hoành tráng của không quân Liên Xô. Đây là một buổi biểu diễn kéo dài suốt 2 giờ đồng hồ, vô cùng mãn nhãn. Người dân Liên Xô chen chúc khắp nơi, háo hức muốn tận mắt nhìn thấy sức mạnh của lực lượng không quân hùng mạnh của Tổ quốc. Trong đám đông phấn khích ấy, còn có một nhóm khách mời đến từ NATO. Trái ngược với sự hân hoan của người Liên Xô, bọn họ mặt mày căng thẳng, tay không ngừng ghi chép. Ở phần cuối cuộc duyệt binh, 10 chiếc máy bay kỳ lạ bất ngờ xuất hiện trên bầu trời. Về hình dáng, chúng có thiết kế khí động học khá giống tiêm kích, nhưng kích thước lại lớn hơn nhiều. Người dân Liên Xô thì hò reo phấn khích, trong khi các vị khách phương Tây hiểu ngay rằng lần này, về nước thế nào cũng bận tối mặt rồi. Ngày hôm ấy, Tu-22 đã có màn ra mắt công khai đầu tiên và cũng có thể coi là nhiệm vụ thành công nhất trong lịch sử hoạt động của nó. Bởi lẽ, trong khi phương Tây còn đang hoang mang trước quái vật siêu âm mới của Liên Xô, thì chỉ có chính người Liên Xô mới biết, đằng sau ánh hào quang kia, Tu-22 vẫn còn cả một núi vấn đề chưa thể giải quyết. Ngày 25 tháng 9 năm 1962, Tu-22 bắt đầu bước vào giai đoạn thử nghiệm thứ hai. Nhưng chỉ chưa đầy 2 tuần sau, lại có thêm một chiếc Tu-22 bị cháy rụi trong lúc thử nghiệm trên mặt đất do động cơ bốc lửa. Và đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Trên thực tế, 20 chiếc Tu-22 thuộc lô sản xuất đầu tiên đều được đem ra làm thử nghiệm. Trong số này, có tới 6 chiếc bị mất vì nhiều nguyên nhân khác nhau. Chỉ duy nhất một chiếc, sau khi hoàn thành đủ 62 hạng mục thử nghiệm, mới trở thành máy bay nén bom chính thức được đưa vào biên chế. Như đã nói trước đó, Tu-22 được giao cho không quân Liên Xô sử dụng ngay cả khi các chuyến bay thử nghiệm chưa hoàn tất. Dù không phải đã chính thức trực chiến, nhưng các phi công vẫn phải lái nó. Lúc này, dù Tu-22 đã qua nhiều lần sửa chữa và cải tiến, các vấn đề vẫn xuất hiện liên tục, đến mức ngay cả phi công Liên Xô cũng không muốn lái loại máy bay này. Hiện tượng rung lắc ở tốc độ cao vẫn chưa được khắc phục,
khiến Tu-22 bị cấm bay vượt quá Mach 1.4. Thậm chí, khi bay ở tốc độ siêu âm, lớp vỏ máy bay còn biến dạng không đều, làm cần lái rung giật, thậm chí có thể khiến máy bay tự lăn. Để kiểm soát tình hình, phi công buộc phải dùng hết sức giữ chặt cần lái trong suốt chuyến bay, một trải nghiệm cực kỳ mệt mỏi. Nếu có cơ phó hỗ trợ thì còn đỡ, nhưng trớ trêu thay, Tu-22 lại là chiếc máy bay ném bom hạng nặng duy nhất trong lịch sử chỉ do một phi công điều khiển. Toàn bộ công việc đều đổ dồn lên một người, nên việc xảy ra sai sót gần như là không thể tránh khỏi. Trên thực tế, nhiều vụ tai nạn Tu-22 bắt nguồn từ lỗi thao tác của phi công. Nhưng lỗi đó lại không thể hoàn toàn trách phi công, bởi nguyên nhân sâu xa nằm ở bộ lãi thiết kế quá kỳ quái. Hàng loạt cần gạt, đòn bẩy cơ khí và công tắc dày đặc khắp khoang lái, bố trí hết sức lộn xộn. Phi công Liên Xô thậm chí còn ví buồng lái Tu-22 giống như một con nhím bị lật ngửa. Và điều quá đáng hơn nữa là một số công tắc và cần gạt trên Tu-22 thậm chí còn nằm ngoài tầm với của phi công, buộc họ phải dùng dây thừng hoặc sợi kim loại nối vào để thao tác từ xa. Sự bố trí lộn xộn này khiến phi công rất dễ đọc nhầm số liệu. Ngoài ra, tầm nhìn buồng lái cũng chẳng khá khẩm gì. Do kính chắn gió bị chắn bởi một tấm vách ở chính giữa, buồng lái lại được bố trí lệch sang trái để cải thiện tầm nhìn. Nhưng khi hạ cánh gặp gió ngang thổi từ bên trái, phi công buộc phải đánh lái cho mũi máy bay lệch sang trái. Lúc đó, tấm vách ngay chính giữa lại che khuất toàn bộ đường băng, biến việc hạ cánh thành một kiểu hạ cánh mù. Những tai nạn khi hạ cánh kiểu này xảy ra thường xuyên, đến mức khi gió ngang trên 12 mét trên giây thì phi công mới không được phép hạ cánh. Thế nhưng, ngay cả trong điều kiện thời tiết hoàn hảo, việc hạ cánh Tu-22 vẫn là một cơn ác mộng. Tốc độ hạ cánh thông thường của nó lên tới 350 km/h, vốn đã rất cao. Nhưng với Tu-22, việc giữ vững tốc độ ấy lại là vấn đề sống còn. Nếu bay chậm hơn một chút, nguy cơ rơi máy bay tăng vọt. Nguyên nhân là do động cơ bố trí phía sau khiến trọng tâm máy bay lệch về đuôi. Khi tốc độ giảm, lực nâng không đủ, đuôi máy bay sẽ hạ xuống, làm mũi chổng lên, dẫn đến mất kiểm soát, rồi lao thẳng xuống đất. Một khi chuỗi phản ứng này bắt đầu, thì không còn biện pháp nào cứu vãn. Ngay cả khi hạ cánh đúng tốc độ, phi công cũng chưa thể yên tâm. Do động cơ đạt cao trên trục dọc thân máy bay, lực đẩy từ động cơ lại tạo xu hướng chúi mũi xuống đất, buộc phi công phải liên tục canh chỉnh và bù trừ, khiến việc điều khiển trở nên cực kỳ căng thẳng. Nhưng chưa hết, ngay cả khi đã chạm đất an toàn, rắc rối vẫn chưa dừng lại. Tu-22 còn mắc phải một hiện tượng hiếm gặp, gọi là xi mi trễ, khiến hệ thống càng đáp rung lắc dữ dội trong lúc máy bay lăn bánh trên đường băng, làm việc điều khiển thêm gian nan. Thậm chí, đã có vụ tai nạn mà càng đáp gãy sập, khiến máy bay cày thẳng bụng xuống đường băng. Nói xong những thảm họa trong khả năng điều khiển, giờ ta hãy đến với một thiết kế thiên tài khác trên Tu-22. Đó chính là ghế phóng hướng xuống dưới. Thông thường, hầu hết ghế phóng trên máy bay quân sự đều được thiết kế phóng lên trên. Cách này cho phép phi công có thể thoát hiểm an toàn, ngay cả ở độ cao bằng không, tốc độ bằng không. Tức là khi máy bay chưa kịp cất cánh, vẫn có thể phóng thoát thành công. Nhưng trong dòng chảy lịch sử, vẫn luôn có những kẻ ngược dòng. Đúng vậy, không chỉ Liên Xô, mà người Mỹ cũng từng chơi trò này, lắp ghế phóng xuống dưới. Có thể nói hai bên đúng là anh hùng chi kỷ. Phía Mỹ áp dụng kiểu ghế phóng này trên chiếc F-104 Widowmaker, kẻ chế tạo hóa phụ, một sản phẩm cùng thời với Tu-22, và cả hai đều mang tiếng là máy bay giết phi công. Quay lại với Tu-22, do khuyết điểm cố hữu trong thiết kế ghế phóng, phi công chỉ có thể an toàn thoát ra khi máy bay đang bay ở độ cao tối thiểu 350 m. Nhưng vấn đề là, đa số tai nạn lại xảy ra trong giai đoạn cất, hạ cánh, nên ghế phóng trên Tu-22 gần như vô dụng. Phi công thà liều mạng tìm cách cứu máy bay, biết đâu còn sống sót, còn hơn là tự bắn mình xuống đất, rồi chết chắc. Một chi tiết thú vị khác là cách phi công lên máy bay Tu-22. Muốn bước vào buồng lái, phi công phải chở ghế phóng hạ xuống khỏi khoang lái, sau đó ngồi lên, rồi được nâng ngược trở lại vị trí điều khiển. Nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng cơ cấu nâng hạ này đôi khi lại trục trặc. Trên một số chiếc Tu-22 đời đầu, khóa ghế phóng không đủ chắc,
dẫn đến việc ghế tuột thẳng ra ngoài máy bay. May mắn thay, những sự cố ấy xảy ra khi máy bay còn ở mặt đất, nên không cướp đi mạng sống phi công, nhưng cú rơi tự do từ trên thân máy bay cũng đủ để đánh gãy lưng phi công. Chính vì thế, trong mắt nhiều phi công Liên Xô, Tu-22 chẳng khác gì cơn ác mộng. Dù vậy, bước sang thập niên 1970, phần lớn những lỗi nghiêm trọng của Tu-22 đã được khắc phục. Nhưng điều đó cũng không khiến nó trở thành một máy bay dễ điều khiển hơn. Nó vẫn là chiếc oanh tạc cơ không cho phép bất kỳ sai lầm nào. Chỉ cần một sơ suất nhỏ là cái giá phải trả chính là mạng sống. Vì vậy, chỉ những phi công tinh nhuệ nhất mới được chọn để lái Tu-22. Khác với nhiều loại máy bay Liên Xô khác, phi công Tu-22 không được huấn luyện trong trường bay, mà toàn bộ các khoa mục đều diễn ra trực tiếp trong đơn vị. Chỉ tại các trung đoàn mới có phiên bản huấn luyện Tu-22U được cải tiến với thêm một khoang lế phụ cho học viên. Nhờ tầm nhìn tốt hơn, phi công trẻ học nhanh hơn nhiều, và loại máy bay huấn luyện này nhận được sự khen ngợi rộng rãi từ không quân Liên Xô. Ngoài biến thể huấn luyện, nếu phải kể đến một hệ thống được đánh giá cao nhất trên Tu-22, thì đó chính là hệ thống làm mát của nó. Tu-22 không phải là chiếc máy bay đầu tiên sử dụng rượu để làm mát. Trước đó, rượu đã được dùng rộng rãi, chẳng hạn như trong hệ thống chống băng của Tu-16. Tuy nhiên, ở những máy bay khác, lượng rượu thường rất ít và chỉ là cồn công nghiệp. Còn Tu-22 thì khác. Chất làm mát của nó là hỗn hợp gồm 60% nước tinh khiết và 40% ethanol nguyên chất. Nói thẳng ra, chẳng khác gì vodka Liên Xô chính hiệu. Nguyên lý hoạt động của hệ thống này cũng khá dễ hiểu. Không khí cấp cho khoang lái được lấy từ hệ thống dẫn khí của máy nén động cơ. Nguồn khí này vốn rất nóng, trước khi vào buồng lái sẽ đi qua bộ làm mát. Ở đó, dụ bốc hơi mang theo nhiệt lượng, giúp không khí được hạ nhiệt trước khi thổi vào khoang. Đặc biệt, phi công còn có thể tự điều chỉnh tốc độ tiêu hao rượu, thậm chí tắt hẳn hệ thống. Trong điều kiện bình thường, mức tiêu hao khoảng 40 lít trên giờ. Một chiếc Tu-22 tiêu chuẩn có thể mang tới 225 lít vodka, còn bản huấn luyện thì mang đến 400 lít. Theo luật bất thành văn, phần dung dịch làm mát chưa dùng hết sau chuyến bay, 1/3 sẽ thuộc về phi công và tổ bay. Vì vậy, việc đầu tiên mà các phi công trẻ làm khi gia nhập trung đoàn là mua một bình rượu riêng. Dần dần, mang theo đồ nghề này trở thành truyền thống bất di bất dịch của phi công Tu-22. Dĩ nhiên, hậu quả cũng không nhỏ. Tai nạn do uống rượu trong khi bay xảy ra liên tục. Để giải quyết, Bộ Hàng không Liên Xô từng tìm đủ cách. Ban đầu, họ định cấm hẳn việc sử dụng hệ thống làm mát bằng rượu. Nhưng điều này khiến khoang lái nóng hầm hập, chẳng khác nào phòng xông hơi, mà vốn dĩ đi bay Tu-22 đã cực kỳ mệt mỏi. Nay lại mất luôn điều hòa thì chẳng còn ai dám lái. Vì thế, Bộ lại tính thay thế rượu bằng chất làm mát công nghiệp không uống được. Nhưng ngay lập tức, đại diện phi công phản đối kịch liệt. Khoang lái vốn đã kín không tốt, giờ còn toàn mùi rượu. Nếu đổi sang hóa chất độc hại, chỉ cần một rò rỉ nhỏ cũng đủ biến chúng tôi thành nạn nhân của ngộ độc khí độc. Kết quả là mọi phương án cải tiến đều bị bác bỏ. Và cuối cùng, vodka làm mát được giữ nguyên mãi mãi. Điều này ít nhất cũng khiến phi công Liên Xô yên tâm rằng họ sẽ không bao giờ lo thiếu rượu để uống. Từ năm 1960 đến 1969, Tupolev Tu-22 đã được chế tạo tổng cộng 311 chiếc. Nhưng trong số đó, có hơn 70 chiếc rơi trong các tai nạn khác nhau, khiến Tu-22 trở thành máy bay có tỷ lệ tai nạn cao nhất trong toàn bộ không quân Liên Xô. Về thực chiến, thành tích của nó gần như bằng không. Dù được gọi là máy bay ném bom, nhưng Liên Xô chưa từng một lần sử dụng Tu-22 trong nhiệm vụ ném bom thực sự. Ngược lại, nó lại được triển khai trong chiến tranh Afghanistan, nhưng không phải để thả bom, mà là làm nhiệm vụ tác chiến điện tử và trinh sát. Kỳ lạ thay, ở hai vai trò này, Tu-22 lại thể hiện khá ổn. Tóm lại, với tư cách là máy bay ném bom siêu âm đầu tiên của Liên Xô, giá trị lớn nhất của Tu-22 không nằm ở năng lực chiến đấu mà ở ý nghĩa biểu tượng. Nó cho thế giới thấy ngành hàng không Liên Xô đã đủ sức chế tạo một máy bay ném bom siêu âm.
Sứ mệnh xuất sắc nhất mà Tu-22 từng làm được chính là lần đầu tiên ra mắt công chúng, khiến NATO hoang mang, rối loạn một phen. Và khi phương Tây kịp nhận ra thực lực thực sự của Tu-22, thì Liên Xô đã bắt tay vào phát triển thế hệ tiếp theo, Tu-22M3 Backfire. Dù mang cùng số hiệu Tu-22, nhưng Backfire thực chất không có chút liên quan nào đến Tu-22 cũ. Đây là một thiết kế hoàn toàn mới. Nếu video này đạt 20.000 lượt like, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Tu-22M3 Backfire, người kế thừa thực thụ. Và đó cũng là toàn bộ nội dung trong video lần này. Nếu bạn thấy hay, đừng quên like, share, subscribe để ủng hộ kênh nhé. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo.